Chào mừng khán giả của Vietcetera đã quay trở lại với chương trình Vietnam Innovators phiên bản tiếng Việt ngày hôm nay. Trước khi chương trình ngày hôm nay bắt đầu thì Ruby có một lời kêu gọi nhỏ nhỏ như thế này. Đó là nếu như bạn là khán giả của chương trình Vietnam Innovators và thường xuyên lắng nghe podcast của chương trình thì Ruby rất là mong muốn được nghe feedback của bạn, và hãy gửi feedback của bạn tới hòm thư của Ruby là ruby@vietcetera.com. Hy vọng Ruby được lắng nghe những phản hồi và feedback của các khán giả. Và đến với chương trình ngày hôm nay thì Ruby rất là vinh hạnh được giới thiệu với các bạn một người doanh nhân mà Ruby rất ngưỡng mộ trong rất nhiều năm rồi. Đó là anh Bùi Hải An. Hiện tại anh An đang là CCO tại ngân hàng số Timo. CCO là title, một chức danh rất là mới ở trong những công ty về đổi mới sáng tạo, và đây là vị trí phó tổng giám đốc phụ trách mảng khách hàng. Và ngày hôm nay thì chúng ta rất vinh hạnh có cơ hội được gặp gỡ và trao đổi thêm với anh Bùi Hải An. Cảm ơn Ruby, chào mọi người. Như có chia sẻ với khán giả ban nãy thì thực ra Ruby cũng có biết anh An từ những năm 2011, 12 gì đó. Rất là lâu rồi, và Ruby có theo dõi hành trình của anh An, là một người gọi là innovator, là một người nhà đổi mới trong nhiều lĩnh vực, và đặc biệt là lĩnh vực của công nghệ tại Việt Nam. Thì trước khi đi vào vai trò của anh An là CCO tại Timo, Ruby rất là muốn anh An chia sẻ thêm cùng với khán giả của chương trình về hành trình của anh trong những năm vừa qua, là một doanh nhân đã từng đồng sáng lập rất là nhiều công ty, và hiện tại với vai trò hiện tại của mình thì anh An có thể chia sẻ thêm một chút về tiểu sử của anh được không ạ? Ok, thì tiểu sử của mình cũng khá là phức tạp và cũng không giống ai cả. Mình thì mình học kỹ sư điện và máy tính ở Đại học Quốc gia Singapore. Thì mình đi làm bên Singapore 3 năm, cũng làm kỹ sư phần mềm. Thì sau đấy thì mình về Việt Nam chung với một nhóm bạn để mở ra công ty làm về đào tạo và xuất bản. Thì công ty đấy là làm khoa học tôi tài giỏi và xuất bản quyển sách tôi tài giỏi bạn cũng thế. Thì công ty đấy thì vị trí của mình cũng làm rất là nhiều trong đấy, xuất phát từ mảng đào tạo và cuối cùng thì là tập trung rất nhiều về mảng marketing, đặc biệt là digital marketing. Thì thực ra đối với công ty TGM đó thì mình học được rất là nhiều thứ, và đặc biệt về chuyện digital marketing và chuyện là xây dựng hệ thống nội bộ, cụ thể hơn là xây dựng hệ thống CRM. Thì sau đấy thì mình cũng thấy hứng thú về mảng công nghệ, và đặc biệt thời điểm khoảng 2012-2013 thì Việt Nam mình cũng bắt đầu rất là nhộn nhịp về những startup về công nghệ. Thì lúc đấy thì cũng cùng một bạn CTO, lúc đó mình cũng tách ra để mà làm công ty gọi là Silicon Stretch Sài Gòn. Thì Silicon Stretch Sài Gòn thì công ty mình chuyên tập trung phát triển những cái gọi là MVP, minimum prototype, những cái sản phẩm ban đầu cho các startup, đặc biệt là các startup trong khu vực đến từ Singapore, Indo. Bởi vì thực đó thì thời đấy thì làn sóng về khởi nghiệp công nghệ rất là mạnh mẽ, và đặc biệt là ở nước ngoài thì chính phủ họ hỗ trợ rất là nhiều, và đặc biệt là cũng nhiều bạn có nhiều ý tưởng, nhưng mà dân công nghệ thực sự hoặc là những cái đội công nghệ lại không có nhiều. Thì họ làm việc với team của mình ở đây để mình xây dựng ra những cái sản phẩm là mobile app, web app, và thậm chí một cái số sản phẩm về phần cứng nữa, để họ có thể dùng cái đấy để mà đi test thị trường, đi gọi vốn, và đặc biệt là để coi cái ý tưởng đấy có hợp lý hay không. Thì mình tương đối là đúng thời điểm cho Silicon Stretch Sài Gòn. Thì team đấy thì thực ra là cũng lên tới đông hơn cả 100 bạn, trong đó có gần 100 bạn là kỹ sư. Thì thực ra là mình rất là tự hào về thời điểm đấy, bởi vì 100 bạn kỹ sư đấy thì bây giờ lan tỏa ra, đang làm khắp các công ty công nghệ ở Việt Nam và thậm chí ở nước ngoài nữa. Thì đó cũng là một cái điều tự hào, là mình cũng tạo ra những công ty đầu tiên để tập trung về câu chuyện là phát triển về mobile app, về phát triển về sản phẩm công nghệ cho startup. Thì sau đấy thì mình bước tiếp theo của mình, sau khi mà công ty mình cũng có cái cơ hội để bán lại một đội ngũ cho bên Grab để họ set up cái gọi là engineering center của họ ở đây, thì mình cũng tách ra để tập trung vào một cái project lớn nhất của mình lúc đó là xây dựng toàn bộ hệ thống bán lẻ cho 7-Eleven Việt Nam. Thì cái team đấy cũng gần 30 bạn, thì mình cùng team đấy để xây dựng ra toàn bộ từ đầu hết, không dùng hệ thống của Nhật Bản,
mà xây dựng từ đầu, toàn bộ là chất xám ở Việt Nam, học hỏi theo những cái quy trình của 7-Eleven ở nước ngoài rồi mình tự xây dựng. Thì cũng nhờ đó cho nên là khi mà 7-Eleven mà gọi là mở khai trương cửa hàng đầu tiên thì cũng khá là vang dội, và đặc biệt là cái nền tảng công nghệ giúp cho 7-Eleven làm được rất là nhiều thứ. Ví dụ tới thời điểm hiện tại thì 7-Eleven vẫn là chuỗi cửa hàng tiện lợi duy nhất mà có tích hợp với 8 cái ví điện tử khác nhau, và về việc tích hợp một ví gần như chỉ tốn 1-2 tuần thôi. Và các đơn vị fintech rất là thích làm với 7-Eleven, bởi vì bên mình có nền tảng công nghệ sẵn, thì tập trung người ta gọi là retail tech thôi. Và đặc biệt là mình cũng có cơ hội tiếp xúc được rất là nhiều về mảng bán lẻ, hiểu được vận hành như thế nào, ra làm sao. Thì như mọi người nãy giờ để ý thì mình cũng trôi dạt tất cả các vị trí. trôi dạt qua những công việc rất là thú vị, đúng không? Tại vì ban nãy anh có nhắc tới là một mảng trong Silicon Valley Street của anh ngày xưa thì đã trở thành một team ban đầu của Grab. Đấy cũng là một thông tin mà hôm nay Ruby mới biết và rất là ngưỡng mộ về cái thành công đó. Bên cạnh đó thì bởi vì là anh An có nói tới việc là 7-Eleven quyết định là xây dựng một cái hệ thống công nghệ thông tin ngay tại Việt Nam, thì Ruby rất tò mò muốn hỏi anh An là tại sao mà ông sử dụng hệ thống đã được xây dựng sẵn và tiêu chuẩn hóa sẵn từ Nhật Bản rồi, bởi vì là 7-Eleven thì cũng là một thương hiệu mà đã có rất là lâu đời và được tiêu chuẩn hóa ở rất nhiều quốc gia, thì tại sao khi đến Việt Nam họ lựa chọn một con đường đi khác mà không phải là sử dụng hệ thống họ đã có sẵn? Thì vấn đề nằm ở chữ lâu đời. Ok. Thì thực ra là master franchise ở Việt Nam thì có quyền lựa chọn cái hệ thống, cái đó là một cái điểm khác biệt so với những cái chuỗi nhượng quyền khác. Thì đối với 7-Eleven Việt Nam thì bên phía master franchise thì họ sau khi nhìn hệ thống của phía Nhật cung cấp thì cái chuyện lâu đời nó tạo ra là cái công nghệ của cái hệ thống đấy là 20-30 năm trước. Và tất nhiên thứ hai là nó sẽ bị cái gọi là lock in, tức là bị kẹt vô đó luôn. Muốn làm gì thứ mới cũng không được. Ví dụ như nếu mà vẫn dùng cái hệ thống của phía Nhật Bản thì không cách nào làm được cái chuyện mà integrate toàn bộ ví điện tử trên thị trường như bây giờ, hoặc là làm được cái mobile app mà cũng là cái gọi là cái loyalty đầu tiên của hệ thống 7-Eleven, mà có chức năng là làm được tích điểm, voucher, rồi thậm chí order đặt hàng trên đó hết. Tức là khi mà mình tự làm được tức là cái vision của phía master franchise ở Việt Nam thì họ đã thấy được là ok, 7-Eleven Việt Nam muốn thắng thì phải có công nghệ, và công nghệ thì mình phải sở hữu nó. Thì cái đó là một quyết định mà tới bây giờ thì nó vẫn đang rất là đúng đắn. Thế vậy tiếp tục quay trở lại với hành trình trôi dạt của anh An. Sau đó thì anh đi tới đâu ạ? Thì sau đó thì mình cùng một bạn nữa thì lập ra một công ty gọi là O2 Financial. Thì bản chất của O2 Financial là đi explore những cái idea về fintech và để xây dựng ra những cái nền tảng để kết nối. Tại vì lúc đấy thì thực ra mình cũng là một phần của một cái family office, và cái group họ thì họ mạnh cả về consumer và cả về phía financial service. Cho nên cái O2 Financial mission là để đi connect mọi thứ lại. Thì một trong những cái sản phẩm mà mình xây dựng ra được nó gọi là Bravo HR. Thì Bravo HR là một nền tảng để quản lý phúc lợi nhân viên và quản lý tương tác với nhân viên. Thì hiện giờ thì cũng đang được sử dụng bởi khoảng hơn 20 mấy công ty lớn nhỏ, từ hầu hết là công ty lớn từ vài trăm đến vài ngàn người. Thì họ dùng cái phần mềm của Bravo để ví dụ như quản lý những cái phúc lợi hàng tháng, tiền điện thoại, tiền xăng xe. Thay vì ví dụ tiền điện thoại thay vì phải phát thẻ cào thì thực ra là nhân viên chỉ cần lên app, họ có được cung cấp một số điểm nhất định rồi, thì họ chỉ quy đổi ra, họ chọn nhà mạng nào thì họ cứ lấy đúng cái số tiền đó họ chuyển thôi. Đó, thì nó cũng khá là được đón nhận ở Việt Nam. Đặc biệt là cái phần mà quản lý phúc lợi nó thành một cái key selling point của các nhà tuyển dụng ở đây. Đặc biệt là việc mà gọi là phúc lợi linh hoạt, tức là cho nhân viên họ có quyền lựa chọn. Ví dụ như các bạn trẻ thì các bạn sẽ không cần có bảo hiểm rất là xịn, nhưng mà bạn muốn dùng cái đó bạn đổi qua để thành thêm ngày phép để đi chơi cho nó sung sướng, thì Bravo facilitate được những chuyện đấy, giúp cho hỗ trợ được chuyện đấy cho phòng nhân sự, để thay vì làm thủ công, hoặc là thay vì thực ra nếu mà vài trăm công ty thì không phòng nhân sự nào dám làm thủ công cả, nhưng mà thông qua ứng dụng thì mình hỗ trợ họ làm được những chuyện đó. Thì hiện tại thì Bravo cũng đã gọi vốn thành công, thì cũng có một bạn may mắn có một bạn CEO cũng là nữ rất là giỏi, và họ đang run tiếp cái đấy. Và cái công việc thứ hai của O2 Financial là hỗ trợ để cho việc đầu tư vào Timo. Thì khi mà việc đầu tư thành công thì mình cũng chính thức join Timo để phụ trách cái mảng operation, mảng vận hành của Timo.
Wow, ok, thế là hành trình trôi dạt cũng khá là nhiều những cái điểm thú vị. Thế trong toàn bộ hành trình mà anh An đã trải qua trong sự nghiệp của mình thì đâu là cái điểm mà anh nghĩ là giống như một sợi chỉ đỏ, một cái theme, một cái chủ đề mà nó cứ kết nối tất cả những cái hành trình đó lại với nhau, thì là nằm ở đâu ạ? Thì thực ra mình rất là đi theo cái quan điểm là connecting the dots, looking backward, tức là nhìn lại thì mình sẽ thấy mọi thứ nó được kết nối. Nghe giống như Steve Jobs thì đó của Steve Jobs. Đó cũng là Steve Jobs. Thậm chí là mình có một cái sự kiện rất là thú vị, nhìn lại mới thấy nó hợp lý. Là năm 2016 thì lúc đó mình vẫn còn làm Silicon Stress Sài Gòn, thì vô tình mình có thấy một anh chia sẻ trên Facebook về cái chương trình gọi là Global Entrepreneurship Summit ở Mỹ. Thì cái GES đấy thì cũng đã diễn ra cũng khá là nhiều năm trước. Thì Việt Nam mình trước đó cũng lác đác có vài người tham dự. Thì mình cũng thì đâu đăng ký cho vui, thì không ngờ lại được chấp nhận. Thì lúc đó là khoảng tầm tháng 3, tháng 4 là mình được chấp nhận, tháng 6 là cái chương trình diễn ra bên Mỹ. Thì tự nhiên tháng 5 là mình được lãnh sự quán Mỹ ở đây gọi lên, nói là sắp tới thì Tổng thống Obama qua Việt Nam thì cũng sẽ muốn có một cái session để gặp những cái gọi là nhà khởi nghiệp hoặc là những cái bên gọi là innovator ở Việt Nam. Thì họ hỏi là mình có cái gì công nghệ gì hay để mình demo hay không. Thì lúc đó lại đúng cái thời điểm đó thì bên phía Silicon Stress mình có R&D cái công nghệ về thực tế ảo, augmented reality. Thì các bạn nên cộng với mình có một cái team thiết kế rất là mạnh. Thì mình nhờ các bạn hỗ trợ, thì các bạn làm được cái ý tưởng rất là hay, là thực ra chỉ trong 2 ngày thì các bạn xây dựng được một cái câu chuyện dùng AR trên điện thoại, chính xác hơn là trên một cái iPad. Thì khi mà chiếu vào 3 cái bức tranh thì nó sẽ ra những cái hình sinh động, và cái câu chuyện nó xoay quanh đầu tiên là ổ bánh mì ở Sài Gòn. Sài Gòn là một nơi gọi là giao thoa của mọi thứ. Ổ bánh mì nó là cái sự thể hiện của chuyện đó. Nó có bánh của Pháp, nó có chả của Việt Nam, nó có rau này kia, một cái thể hiện cái sự hòa quyện đó. Rồi mình dẫn qua câu chuyện là nước Mỹ cũng vậy, và Welcome to Vietnam Mr. President. Thì chỉ có 2 ngày thì các bạn cũng làm ra được một cái story, một cái demo chỉ đơn giản khoảng 2 phút thôi, nhưng mà khá là gây ấn tượng cho phía Mỹ. Cho phía Mỹ. Thì nhờ vậy mình có một tấm hình với Tổng thống Obama mình quay suốt. Ruby có thấy tấm hình đó, và thực ra Ruby có thấy cả cái hình ảnh demo của phía bên team Silicon Valley Stretch cho Tổng thống Obama. Yeah. Đó thì thực ra quay lại thì nó chỉ đến từ cái sự vô tình là mình apply chương trình kia, thì mình lại được gặp được Tổng thống, thì ai cũng nói sao may mắn thế. Thì quay lại cái câu hỏi của Ruby về chuyện là gọi là sợi chỉ đỏ xuyên suốt á, thì bản tính mình thì mình luôn muốn tìm kiếm những cái gì mà mình có thể thử thách bản thân. Thử thách ở đây có nghĩa là mình phải làm một cái gì đó nó đủ mới, đủ lạ, đủ khó, nhưng nó phải dựa trên những cái nền tảng của về những cái strength mình đang có. Thì thực ra là mỗi cái công việc nó nối tiếp với nhau, thì hầu hết nó đang sử dụng lại những cái kinh nghiệm của mình từ những cái chuyện trước. Ví dụ như khi mà mình join Timo thì cái lợi thế của mình là mình đã hiểu về rất nhiều về, mình hoàn toàn mới về banking và finance, mình không có kiến thức gì về banking tại thời điểm đó hết. Nhưng mà khi mà làm vận hành cái mảng operation, mảng vận hành đó, thì thực ra nó sẽ xoay quanh câu chuyện khách hàng, xoay quanh câu chuyện là CRM, quản lý khách hàng, hệ thống khách hàng như thế nào, về digital marketing, để mà hiểu được là mình acquire khách hàng ra làm sao. Thì những thứ đấy thì trước kia mình vô tình mình đã làm qua hết rồi, thì nó cũng dễ với mình hòa nhập hơn. Thì lúc đó mình chỉ đi học thêm cái mới thôi. Thì từ đến tính thời điểm này là cũng 2 năm, thì mình cũng cảm thấy là mình cũng bắt đầu hiểu hơn về banking, hiểu hơn về fintech, và cái tổng hòa của những thứ đó thì nó làm cho mình cũng có những cái skill nó đủ thú vị để có thể join được những cái cơ hội đó. Cảm ơn anh An đã chia sẻ câu chuyện rất là đầy cảm hứng ạ. Và quay trở lại, chúng ta đi tiếp tới hành trình hiện tại của anh An, đó là ở vai trò phó tổng giám đốc phụ trách mảng khách hàng của Timo. Thì anh có thể chia sẻ thêm một chút về vai trò phó tổng giám đốc phụ trách khách hàng, CCO ở trong một công ty như Timo, thì mục tiêu của công việc đó là gì, và tại sao có một cái vị trí như vậy ạ? Thì bật mí luôn là thực ra cái title này chỉ mới được chính thức gần đây thôi, cách đây vài ngày. Và cái title cũ của mình là COO, thì giống Ruby vậy.
Chief Operating Officer, giám đốc về vận hành. Thì câu chuyện về vận hành của Timo nó chắc mình chia sẻ thử coi nó giống với câu chuyện vận hành của Vietcetera hay không nha. Tức là bản chất là mình operation là làm những, thực ra là gọi là chính xác hơn là chip of everything, tức là chuyện gì cũng phải đụng vào, chuyện gì cũng phải có nhúng tay một tí, nhưng mà đa phần thì mình sẽ gọi là giữ cái nhịp của công ty, tức là mọi thứ nó sẽ chạy như thế nào, nó vào guồng ra làm sao, nó đi từ phía khách hàng cho đến các sản phẩm dịch vụ của mình, cho đến những phần về trong nội bộ, thì mọi thứ nó sẽ phải được kết nối lại, nó sẽ phải có quy trình, nó sẽ phải xuyên suốt hết mọi thứ để mà nó gọi là nó vận hành nhịp nhàng. Đó, thì mình nghĩ là cái role đấy nó sẽ đảm bảo cái sự nhịp nhàng trong công ty. Thì với cái title mới thực ra nó sẽ nó giúp mình emphasize cái mảng của mình lại. Thì trước đây thì thực ra mình cũng khá là ôm đồm, việc gì không ai làm thì mình làm, thì cho nên là cái title là CEO nó dễ cho chuyện đó. Nhưng mà từ đầu năm đến nay thì Timo cũng chuyển mình rất là nhiều, thì mình cũng có thêm khá là dàn lãnh đạo cao cấp, thì mình cũng có thêm rất là nhiều người mới, đặc biệt là những anh chị đã có kinh nghiệm trong ngân hàng, để thực sự xây dựng Timo rất là mạnh và cứng về câu chuyện làm banking. Tại vì cuối cùng mình không phải là một công ty khởi nghiệp, cũng không hẳn chỉ là một công ty công nghệ, mà mình đang là một công ty cung cấp dịch vụ tài chính, cho nên là phải có những người kinh nghiệm đấy vào. Thì cái role của mình quay lại, mình sẽ tập trung rất nhiều về khách hàng. Khách hàng ở đây có nghĩa là chăm sóc về trải nghiệm khách hàng, lắng nghe khách hàng, đem những ý kiến, những insight, những cái chia sẻ khách hàng vào trong tất cả mọi công việc khác của công ty. Ví dụ như phát triển sản phẩm, thậm chí là bên phát triển mình cái gọi là cái mảng product này mình đổi lại là mảng là solution. Solution ở đây có nghĩa là khách hàng họ có một cái problem nào đấy và mình phải solve nó, thì cái team solution là người design ra cái solution cho cái giải pháp cho cái công việc khách hàng đang muốn. Ví dụ khách hàng họ muốn có một chỗ để tiền có lãi suất tốt, thì mình phải tạo ra cái sản phẩm là sổ tiết kiệm online, ví dụ vậy. Hoặc là họ muốn thanh toán tiện lợi, hoặc là họ muốn có một cái tài khoản ngân hàng có thể dễ dàng liên kết hết cả các ví điện tử, để mà họ quen xài ví điện tử rồi. Thì mình cũng phải xây dựng ra tất cả những cái giải pháp đó cho khách hàng. Thậm chí là một số cái mà Timo hiện tại vẫn đang làm khá là khác biệt. Ví dụ như có bên nhóm đối tượng của bên mình thì khách hàng họ thuộc do dạng là Henry rất là nhiều. Thì một trong những cái nhu cầu của Henry, anh giải thích thêm một chút về thuật ngữ Henry được không ạ? Henry nghĩa là high earner not rich yet, là những bạn cũng còn tương đối trẻ, như Ruby cũng là tương đối trẻ, vẫn trong range đó. Thì thu nhập các bạn khá là tốt, đa phần từ 800 đô, 1.000 đô trở lên, thậm chí có nhiều bạn phải tới vài nghìn đô. Nhưng mà bởi vì họ chưa có tích lũy tư bản, họ chưa có tài sản nhiều, nên họ chưa được gọi là giàu. Nhưng mà cái thu nhập họ rất là tốt. Thì bởi vì thu nhập họ tốt thì họ có quyền hưởng thụ cuộc sống nhiều hơn, và bắt đầu quan tâm những chuyện về gọi là tích lũy. Thì một trong những cái mà Timo hướng đến chuyện đó là Timo có cung cấp những cái chứng chỉ quỹ mà họ có thể mua trực tiếp trên ứng dụng của Timo luôn. Thì những cái chứng chỉ quỹ đó là một hình thức đầu tư mà khá là dễ và tốt hơn cái tiết kiệm rất là nhiều. Thì mình đem những cái chứng chỉ quỹ đó mình lên Timo, họ chỉ cần đăng ký họ mua thôi, thì khá là được hưởng ứng nhiều. Hoặc là thậm chí là mua bảo hiểm, thì mình gọi chung là wealth and protection. Thì đó là một cái mảng mà mình hướng thẳng tới cái vấn đề của cái problem của khách hàng của mình, là họ đang cần một cái những cái công cụ tài chính để giúp cho họ tích lũy cho tương lai. Wow, những sản phẩm rất là thú vị. Bây giờ Ruby biết là có thể mua được chứng chỉ quỹ trên một tài khoản ngân hàng của mình. Một sản phẩm mới đúng không anh? Thực ra cũng khá là lâu rồi, nhưng mà hiện giờ mình sẽ bắt đầu giới thiệu nó chi tiết bài bản hơn, và mình mở rộng cái danh mục đó ra. Vâng. Thế thì khi mà nói tới Timo là một ngân hàng số, thì anh An có thể giải thích thêm về khái niệm ngân hàng số là gì, và nó khác với một ngân hàng truyền thống, hoặc là một ngân hàng mà họ có giải pháp e-banking đúng không ạ? Giải pháp làm dịch vụ ngân hàng trên điện thoại hay là trên mobile, thì nó khác với cái khái niệm ngân hàng số ở chỗ nào ạ? Thì thực ra bây giờ như 40 mấy ngân hàng ở Việt Nam thì hầu hết ngân hàng nào cũng phải có một cái gọi là mobile banking và internet banking. Thì bởi vì đó là nhu cầu của khách hàng, bây giờ họ muốn giao dịch trực tuyến, thì những cái đó nó gọi là digital banking, từ ngữ nó khác với digital bank ha. Thì ở digital banking có nghĩa là
phải cung cấp dịch vụ trên digital cho khách hàng bởi vì họ muốn. Còn digital bank hay chính xác hơn là một cái, đối với Timo thì mình định nghĩa như là mình là một digital financial service platform nhiều hơn. Mình là một cái nền tảng các sản phẩm dịch vụ tài chính số. Thì banking service, dịch vụ ngân hàng chỉ là một trong đó thôi. Thì ví dụ như cái chuyện là mua chứng chỉ quỹ nó cũng là một dạng financial service. Thì khác biệt nằm ở chỗ là cái mô hình kinh doanh. Tức là đối với ngân hàng truyền thống thì mô hình kinh doanh họ vẫn xoay xung quanh ông khách hàng, không xoay xung quanh, chính xác hơn nó gọi là cái số tiền của khách hàng, nó gọi là wealth base. Còn cái của ngân hàng số thì mình sẽ hướng đến thứ gọi là transaction base. Transaction base ở đây có nghĩa là mình sẽ quan tâm về chuyện là làm sao mình hỗ trợ để khách hàng tạo được nhiều cái giao dịch càng tốt. Giao dịch ở đây có thể là chuyển khoản cho bạn bè, có thể thanh toán cái này thế kia, có thể trả hóa đơn, có thể mua chứng chỉ quỹ, mua bảo hiểm, rất là mọi thứ. Thì mình focus vào tạo ra càng nhiều transaction càng tốt cho khách hàng. Tất nhiên là khi mà có transaction thì mình có được doanh thu trên đó. Hai là mình có được cái insight về khách hàng, behavior của họ, và từ đó thì mình có thể đem thêm những cái sản phẩm dịch vụ để giải quyết những cái nhu cầu khác mà dựa vào cái dữ liệu mình đang có. Thì digital bank nó khác biệt về cái mô hình kinh doanh là sẽ rất là gọi là mô hình kinh doanh của digital business, một cái mô hình kinh doanh số nhiều hơn. Mình sẽ xoay xung quanh digital. Còn cái kia là họ dùng digital như một cái kênh, như là một cái công cụ để hỗ trợ khách hàng. Wow. Đây là một khái niệm mới. Hôm nay Ruby ngồi nói chuyện với anh An, học hỏi được rất là nhiều những khái niệm mới. Nhân tiện anh An đang nói chuyện tới việc mà transaction based là có rất là nhiều transaction hưởng được cái phí giao dịch cái transaction, và đồng thời là có được dữ liệu lớn từ những transaction đấy. Thì hôm qua Ruby cũng vừa đọc một bài viết phân tích về công ty Grab. Định giá của Grab bây giờ là khoảng gần 40 tỷ đô la nếu mà Ruby nhớ không nhầm. Và cái định giá đấy nó đến từ cái việc là Grab là một công ty fintech nhiều hơn là một công ty mà đi dịch vụ ride giao thông, hailing, kiểu dịch vụ giao thông. Thì có nghĩa là cái giá trị về dài hạn của những cái dữ liệu về giao dịch là một cái tài sản rất là lớn. Nếu thế thì bây giờ Ruby lại tò mò, nếu vậy thì nó có khác gì với những ví điện tử mà mọi người đang sử dụng? Quan điểm cá nhân của mình thì bản chất là ví điện tử nó đang thay thế tiền mặt. Tức là hiện tại mọi người ở Việt Nam thì tiền mặt vẫn là số 1 ha. Thì 70-80% thì mọi người vẫn thích xếp tiền mặt, nhưng mà ví điện tử đang giành cái phần đấy. Thì ví điện tử nó là một cái hình thức trung gian thanh toán thôi, để mà thay vì bạn móc tiền mặt ra để trả một thứ gì đó thì bạn dùng ví điện tử luôn cho nhanh, thì nó gọi là ví điện tử. Thì ví điện tử họ xoay xung quanh những cái giao dịch nhỏ thường xuyên của khách hàng. Ví dụ một trong những cái giao dịch lớn nhất trên các nền tảng ví điện tử là giao dịch nạp tiền điện thoại. Thì ví điện tử hầu hết nó cũng đều sẽ có xuất phát điểm đó, nạp tiền điện thoại, nạp thẻ game, nạp một cái thứ gì đấy hoặc là trả bill. Rồi sau này thì họ phát triển ra hệ thống merchant, họ vào tất cả các nhà hàng, tất cả các cửa hàng, thì để họ đạt được cái QR code lên để khách hàng có thể thanh toán được. Thì họ đang một cách nào đó thì hình dung cái ví điện tử nó hơi giống như thẻ. Thế là thay vì mọi người phải cầm cái thẻ trong ví của mình thì bây giờ chỉ cần chuyển tiền từ tài khoản ngân hàng vào ví thì cũng sẽ xài được những chuyện đấy. Đó, thì ví điện tử họ cũng kiếm tiền dựa trên giao dịch thôi. Bởi vì khi một cái giao dịch thanh toán một cái gì đó thì họ sẽ có cái commission trong đó. Thì cái ngân hàng số thì thực ra vẫn quay lại cái core, tức là ví thì nó chỉ một là nó có một giới hạn về số tiền có thể chứa được trong đó, giới hạn về số lượng giao dịch nó có thể xảy ra trong một ngày, trong một tháng. Còn lại tài khoản ngân hàng thì gần như là vô hạn. Và thực ra tài khoản ngân hàng mới có bắt đầu phát sinh lãi cho khách hàng được. Okay. Còn ví thì không có lãi. Và Ruby cũng đoán là những cái giao dịch từ một tài khoản ngân hàng số thì nó sẽ có thể có cái giá trị lớn hơn rất là nhiều so với giao dịch từ các ví. Đúng rồi. Thì ví dụ như đối với Timo thì Timo hiện tại cũng là một trong những đơn vị đầu tiên cung cấp cái gọi là định danh điện tử eKYC. Thì khách hàng bây giờ thực ra chỉ cần tải app Timo về, có cái chứng minh trong tay là họ có thể mở được tài khoản rồi. Thì cái tài khoản đấy thôi là có thể làm được rất nhiều thứ, bỏ tiền vô thoải mái. Chỉ bị một cái giới hạn là tổng số tiền rút ra hàng tháng không được quá 100 triệu. 100 triệu thực ra cũng khá là nhiều cho một cái nhu cầu bình thường. Còn nếu mà họ gọi là gặp được trực tiếp bên nhân viên ngân hàng để gọi là nâng cấp tài khoản lên thì họ sẽ mở rộng ra, thì thay vì 100 triệu một tháng trở thành 1,5 tỷ một ngày.
thì cái giao dịch đấy nó mới có thể hỗ trợ được cho những cái hoạt động thanh toán mà nó to hơn. Nhưng mà quay lại cái lớn nhất hiện tại vẫn khác biệt lớn nhất là cái tài khoản ngân hàng nó mới tạo ra lãi. Cảm ơn anh đã chia sẻ về cái khái niệm ngân hàng số của Timo và những dịch vụ Timo đang cung cấp cho khách hàng. Bây giờ chúng ta có thể nhìn ở cái góc độ về các cái giải pháp fintech ở Việt Nam ở một góc nhìn macro, tức là vĩ mô hơn một chút, thì anh An có đánh giá như thế nào về sự phát triển của thị trường fintech và đặc biệt là thị trường ngân hàng số ở Việt Nam trong thời gian tới? Thực ra là cái phát triển về fintech Việt Nam thì đúng như mọi người thấy sẽ đang rất là vũ bão. Vũ bão luôn. Cũng đó lý do tại sao mình chọn fintech. Từ hay. Okay. Thì thực ra nó cũng đi theo cái làn sóng thôi. Ví dụ như làn sóng đầu tiên năm khoảng 2010, 2011 là thương mại điện tử. Trước đó nữa là mạng xã hội. Rồi sau đó là về các ứng dụng về chat. Thì nó sẽ có những cái xu hướng đấy. Nhưng mà fintech thì quay lại nó đụng tới tiền thì nó tạo ra nhiều thứ mới trong đó. Và đặc biệt là ở Việt Nam mình thì một là cái gọi là tỷ lệ có số dân số mà có tài khoản ngân hàng cũng còn đang thấp. Hai là số lượng thanh toán cũng còn đang thấp. Thì cho nên những fintech mà họ có cái gọi là cái sân chơi rất là to lớn để làm được chuyện đấy. Cái nữa là hiện tại Việt Nam mình học hỏi rất là nhanh những cái công nghệ từ nước ngoài. Thì bản chất đối với mình là fintech có nghĩa là financial technology thôi, tức là những công nghệ mà nó được ứng dụng vào cho cái mảng gọi là tài chính. Thì ví dụ như blockchain cũng là một financial technology, và những công ty fintech là những công ty dùng những technology đó apply cho một cái gọi là một cái use case cụ thể. Sẽ có ví dụ như Bitcoin thì dùng cái đấy để apply để tạo ra cái đồng tiền crypto, nhưng mà sẽ có những bên sẽ dùng cái blockchain technology đấy để mà có thể để ví dụ một trong những cái hiện đang rất là hot bây giờ là bán tranh. Trên Ruby cũng biết NFT đấy. Thì thực ra là cái nền tảng ở dưới thì nó cũng khá là cơ bản, và tất nhiên là qua mỗi lần như vậy thì nó cũng update rất là nhiều. Cái câu chuyện thực ra đối với chuyện về mặt công nghệ của fintech á, thì sẽ có những mảng họ sẽ phải những công nghệ rất là phức tạp, ví dụ như blockchain hoặc là AI, nhưng mà cũng có những mảng nó cũng chỉ dùng những công nghệ khá là cơ bản. Câu chuyện nằm ở chỗ là bạn có xây dựng được cái use case, cái cách thức mà người dùng cần đến bạn hay không, và nó được ứng dụng như thế nào. Ví dụ như nó đối với Timo thì tất nhiên ngoài về mảng data và AI và machine learning thì là khá là phức tạp. Còn lại những thứ khác thì nó gọi là dùng công nghệ cơ bản thôi. Cái khác biệt nó nằm ở chỗ phần gọi là customer experience, user experience như thế nào. Mình thiết kế cái gọi là cái luồng để họ trải nghiệm những thứ đó, để họ mua sắm những sản phẩm dịch vụ tài chính được, họ có thể sử dụng được tài khoản ngân hàng, thì nó tạo ra cái sự khác biệt. Thì quay lại câu hỏi của Ruby thì mình nhận định nó vẫn sẽ còn rất là phát triển. Và đặc biệt cái thú vị ở Việt Nam là những ngân hàng truyền thống, những công ty tài chính truyền thống thì họ bắt nhịp rất nhanh, và thậm chí là họ còn đi nhanh hơn cả những công ty fintech. Một cách nào đó đối với Timo thì tại sao lại có cái nhận định như vậy ạ? Thì mình sẽ dùng ví dụ bằng chuyện của Timo. Timo đã ra đời cách đây 5 năm là ngân hàng số đầu tiên và rất là khác biệt. Và tới bây giờ thì một sự thật là Timo cũng không quá khác biệt với những cái app của những ngân hàng khác. Mình đang chỉ khác biệt về mô hình kinh doanh nhiều hơn thôi. Tất nhiên là để vượt qua về câu chuyện là công nghệ thì mình sẽ phải tập trung nhiều vào đổi mới sáng tạo, innovation, và mình phải đi đón đầu được nhiều thứ. Nhưng mà như mình nói, về mặt công nghệ nó không phải là một công nghệ quá khó, và đổi lại những ngân hàng truyền thống thì họ quá nhiều tiền. Okay. Thì như mọi người cũng thấy năm nay là lên báo suốt là ngân hàng này, ngân hàng kia lời vài ngàn tỷ. Vâng, thì nếu mà cho nhân viên rất nhiều đúng không? Thì đúng, thì thực ra nếu một công ty gọi là startup đi được đầu tư 10 triệu đô, 20 triệu đô nghe rất nhiều, nhưng bản chất thì nó cũng chỉ đổi ra có bao nhiêu đây, 200 tỷ, 300 tỷ. Thì giả sử xây một cái công nghệ khó thì số tiền đấy nó cũng rất là đúng, tiết kiệm đúng không ạ? Nhưng mà đối với ngân hàng thì họ có những số tiền như vậy. Hoặc là ví dụ như là những ngân hàng mà lớn mà họ chịu đầu tư và họ thực sự rất là muốn vượt lên trong cái mảng gọi là số kinh doanh số, thì họ có những cái đội ngũ công nghệ là tới 400-500 engineer trong đấy, thì họ làm gì chả được. Tất nhiên đó là họ có sự cồng kềnh riêng của họ có những sự chậm chạp của họ, nhưng mà bản chất là họ không quá chậm như mọi người hay nghĩ.
và thứ hai là những công nghệ đấy thì thực ra đang rất là available, rất là có sẵn, và lập trình viên Việt Nam thì mình cũng rất là nhiều người giỏi, cho nên chỉ cần có vốn mạnh, có túi tiền sâu thì làm được rất là nhiều thứ. Và mình cũng nể phục các anh là CEO, là chủ tịch của các công ty ngân hàng, công ty tài chính, thì những người đấy họ thấy tầm nhìn của họ rất là xa, và họ biết được là họ phải đầu tư vào như thế nào, và khi họ đã đầu tư thì công ty startup không cách nào chạy theo kịp cả. Ok, vậy thì anh An có chia sẻ là đây fintech là một cái lĩnh vực kinh doanh mà nó đang phát triển vũ bão, và sự cạnh tranh có vẻ cũng rất là vũ bão, đúng không ạ? Thế thì chiến lược để Timo tiếp tục giữ được một cái vị trí cạnh tranh mạnh mẽ trong thị trường là gì ạ? Thì chiến lược của Timo xoay quanh hai thứ thôi. Một là khách hàng. Mọi thứ phải đi từ khách hàng ra hết. Mình giải quyết được đúng cái nhức nhối của khách hàng thì mình mới win được họ. Thì một trong những cái nhức nhối của khách hàng của Timo hay gặp với những cái đối thủ, là đặc biệt là những ngân hàng truyền thống, thì là câu chuyện về trải nghiệm, câu chuyện về dịch vụ. Trải nghiệm có nghĩa là bây giờ họ muốn làm gì thì phải mở cái app lên, làm được trong vài giây rồi tắt, thay vì là phải ngồi đợi nó load này kia. Hoặc là họ sẽ muốn có những thứ dịch vụ tài chính mới hơn thì họ cũng phải có sẵn. Hay là về chuyện dịch vụ ở đây có nghĩa là bởi vì mình cung cấp dịch vụ qua nền tảng số, cho nên là mình cũng có lợi thế mình làm được nhiều thứ nó nhanh gọn và nó hiệu quả hơn. Thì đổi lại thì mình sẽ đặt khách hàng như mình treat họ như là private banking customer, chứ không phải chỉ là traditional banking thôi. Mình personalize được cho họ, tại vì mình dùng công nghệ để mình thực sự là cá nhân hóa được. Thì cái tập trung đầu tiên là từ khách hàng đi ra, hiểu được vấn đề của khách hàng và giải quyết nó cho nó tốt. Cái chuyện thứ hai mà Timo hướng đến, thực ra Timo như là một cái nền tảng về dịch vụ tài chính, thì thực ra là Timo sẽ phải hiện tại đang làm và sẽ phải làm tốt hơn nữa về câu chuyện là partnership, hay chính xác hơn là cái mảng đấy bên mình gọi là business alliance. Có nghĩa là mình muốn tạo ra một alliance với những công ty fintech khác, những công ty công nghệ khác, thậm chí là với những ngân hàng, công ty tài chính truyền thống luôn, để mà có một là khai thác khách hàng chung, hai là tăng thêm sản phẩm dịch vụ cho khách hàng của Timo, và ba là mà mở rộng cái gọi là cái độ phủ. Thực ra gọi là digital thì support thì hiểu là sẽ phủ khắp nơi, nhưng mà sẽ có những thứ vẫn phải có gọi là physical, phải có những thứ nó phải xuất hiện cho khách hàng nó thấy. Ví dụ tại sao Timo vẫn phải có cái hangout ở 4 thành phố để những khách hàng họ bỏ tiền vào Timo thì họ biết có một cái chỗ để đến khi mà có vấn đề. Okay. Chứ còn nếu mà mình hoàn toàn mình digital hết á, thì nhìn nhận của mình là Việt Nam mình cũng chưa sẵn sàng lắm về chuyện đấy. Tức là người dùng chưa sẵn sàng mà đặt niềm tin vào một công ty dịch vụ tài chính mà chỉ có hiện diện ở trên online, đúng không? Thì ví dụ như câu chuyện về ví điện tử, bài ví điện tử thì họ sẽ là không cần cái physical, nhưng đổi lại thì cái số tiền mà khách hàng họ bỏ vào ví điện tử thì chỉ một giới hạn nào đó thôi, vài triệu, vài chục triệu. Còn lại có những khách hàng tin tưởng Timo để bỏ vào cả vài tỷ, thì họ sẽ có cái vấn đề về niềm tin nó sẽ rất là khác. Thì quay lại thì mình cũng muốn là partner và ally với những cái business mà thực sự là build up được cái trust cho cả hai, build up được cái brand, build up được cái lòng tin với khách hàng. Anh Timo đang làm với bên này, Timo đang làm với bên kia, thì mình cũng nâng cái giá trị của cả hai bên lên. Đó, thì cái chiến lược của Timo focus vào hai cái đấy để thực sự là tạm gọi là cạnh tranh và khác biệt. Vậy thì cho Ruby hỏi tò mò một chút về tiểu sử của Timo. Thì nếu mà Ruby không nhầm thì trước đây Timo là một ngân hàng số có nguồn gốc từ VPBank, đúng không anh? Và bây giờ thì là đang có một mối quan hệ khác với lại VBV, Bản Việt Bank, đúng rồi, Bản Việt Bank. Thì Ruby tò mò hỏi anh An chút về sự thay đổi này được không? Ok, thì chắc là nhân dịp này thì mình cũng kể câu chuyện nó đầy đủ hơn một tí. Mọi người thì trước giờ cũng chỉ hiểu là Timo là của VPBank. Thực ra Timo được sáng lập ra bởi một nhóm founder. Thực ra bản chất Timo cũng là một con fintech startup, cũng sáng lập ra một nhóm founder là anh Don Lâm ở Vina Capital và một vài anh khác nữa. Thì cái mô hình này thì ra là cũng không phải là
quá, nói chung cũng khá phổ biến ở nước ngoài tại thời điểm đấy, nhưng mà Việt Nam mình chưa có. Thì các anh cũng sáng lập ra Timo đi theo cái mô hình này và kết hợp với VPBank để cung cấp dịch vụ. Thì mình hiểu câu chuyện là tại vì một là ở Việt Nam mình chưa có gọi là về phía gọi là license của ngân hàng nhà nước và chính phủ là chưa có license về digital bank bao giờ cả, đến bây giờ vẫn chưa có. Thì để gọi là kinh doanh được về trong mảng ngân hàng thì bắt buộc phải có cái license, tức là giữ tiền của người khác, là giữ tiền của khách hàng của mình là bắt buộc phải có license. Thì Timo bắt buộc phải kết hợp với một ngân hàng. Thì trước đây là kết hợp với VPBank để cung cấp, tức là cái tài khoản, cái tài khoản của khách hàng, số tiền khách hàng đều nằm trong cái hệ thống ngân hàng của VPBank hết, bản chất là những tài khoản VPBank. Timo làm câu chuyện là về acquire khách hàng, service khách hàng, nó là một cái kênh của VPBank. Thì thực ra là VPBank cũng là một trong những ngân hàng mà rất là chịu đi đầu đổi mới sáng tạo, cho nên là họ lúc đấy thời điểm đấy họ khá là cởi mở đi làm việc với Timo. Sau một thời gian thì cái vấn đề nó phát sinh ra nằm ở chỗ là cái scale nó, cái size hai bên nó chênh lệch quá. Timo thì quá nhỏ so với VPBank, và VPBank thì họ có nhiều tham vọng hơn, thì họ cũng thử nghiệm cái mô hình ngân hàng số riêng của họ luôn. Đó, thì khi mà họ đã thử nghiệm riêng như vậy thì họ có một cái nào đó là hạn chế cái sự phát triển của Timo lại. Một cách nào đó thì kiểu giống như là bản chất là giống như con ghẻ. Okay. Thì sau đấy thì đội ngũ sáng lập của Timo quyết định là bây giờ phải tìm một ngân hàng đối tác mà thực sự là đi lâu và đi dài được, cộng với việc là phía của bên group của Vietcapital thì họ cũng đầu tư vào. Thì lúc đấy thì lúc mình join vào là để thực hiện cái dự án là để kết nối với ngân hàng bản Việt. Thì cái việc kết nối cũng giống như kết nối với VPBank thôi, nhưng mà cái khác biệt lớn nhất nằm ở chỗ là ngân hàng bản Việt là cũng là một ngân hàng họ rất là chịu khó đầu tư về công nghệ. Họ size thì nhỏ hơn rất là nhiều, thậm chí là nhiều người cũng sẽ không biết ngân hàng bản Việt là ngân hàng nào cả, nhưng mà đổi lại thì họ ở cùng kích cỡ, cùng tham vọng với Timo, thì hai bên làm việc với nhau rất là dễ dàng. Và cái sự phát triển của Timo thì nó kéo theo cái sự phát triển của phía ngân hàng. Thì nói chung là khi mà mình đã đồng lòng thì nó dễ hơn. Đó, thì chính thức từ tháng 9 2020 là Timo đã ngưng cái việc hợp tác với VPBank và chuyển sang hợp tác với bản Việt. Cảm ơn anh An đã chia sẻ câu chuyện các mối quan hệ từ trước tới giờ của Timo. Có vẻ như là nó chính sách cho ngân hàng số Việt Nam như anh An nói là nó cũng chưa có. Thì liệu nó có đang trong quá trình diễn ra, đó là các cái nhà làm chính sách họ đang thảo luận về việc là tạo ra một cái chính sách mới cho lĩnh vực kinh doanh này hay không ạ? Mọi người thường có quan điểm là về mặt chính sách thì Việt Nam mình luôn đi chậm. Mình thì có cơ hội làm việc với phía ngân hàng nhà nước cho một số cái dự án về fintech khác nữa, thì mình cảm thấy là họ rất là cầu thị, và họ đều đau đáu làm sao mà để thực sự là tạo ra cái một cái sân chơi nó rộng mở nhất cho tất cả các bên lận. Thì về câu chuyện về license cho digital bank thì nó luôn là một câu chuyện được trao đổi, và Timo định vị bản thân mình là Timo muốn là nếu cái chuyện đó có thể xảy ra trong vòng 3 hay 5 năm nữa thì Timo là một trong những cái ngân hàng số phù hợp nhất để làm được chuyện đấy. Phù hợp nhất ở đây có nghĩa là đứng từ con mắt của người làm chính sách, đứng từ con mắt của một người quản lý, thì họ sẽ muốn anh đã làm ngân hàng thì mọi thứ nó phải bài bản, nó phải chỉnh chu, nó phải quy trình. Anh không thể như một cái startup là muốn làm gì làm được. Thì tất nhiên là mình phải cân bằng giữa cái chuyện là sáng tạo và khuôn khổ. Nhưng mà Timo muốn là mình làm ra tất cả những cái sáng tạo đó vẫn trong một cái khuôn khổ nhất định, để khi mà ngân hàng nước họ cảm thấy là cái việc phải đưa ra một cái license cho digital bank giống như phía Singapore đã làm á, thì đó thì Timo nó lại có đầy đủ tất cả những yêu cầu để làm được chuyện đấy. Tuy nhiên là Timo sẽ phát triển về mặt mở rộng về mặt kinh doanh, nó không quá phụ thuộc vào việc đợi cái license đó nó xảy ra, bởi vì cái mô hình của Timo hiện giờ là đang kết hợp với rất là nhiều bên khác nhau, không phải chỉ là bên ngân hàng không. Mình định vị mình là cái nền tảng về dịch vụ tài chính rồi, thì mình sẽ muốn kinh doanh dựa trên những cái sản phẩm dịch vụ của những đối tác khác nữa,
và phía ngân hàng thì họ cũng rất là hỗ trợ những chuyện đấy. Tại cuối cùng thì cái miễn sao là cái tiền vẫn nằm trong tài khoản ngân hàng là được, thì hai bên cùng phát triển thôi. Thì đối với Timo phải prepare cho cả hai cái hoàn cảnh đó, và nhận định bản thân mình thì phía ngân hàng nhà nước, nhà làm chính sách thì họ cũng sẽ nhìn ngó xung quanh, nhìn ngó thị trường. Nhìn ngó xung quanh ở đây là cái nước như là Hồng Kông, Singapore, khi mà họ đưa ra những cái license đấy thì mọi thứ nó xảy ra như thế nào để họ dự đoán coi Việt Nam là sao. Nhưng mà đổi lại Việt Nam thì mô hình Việt Nam nó khá là khác. Thực ra là mọi người cũng hay hỏi là fintech Việt Nam khác gì fintech của thế giới, đặc biệt là mọi người hay so sánh Việt Nam với Trung Quốc. Thì có những thứ ở Việt Nam mình thực sự làm tốt hơn về câu chuyện là đảm bảo cái tính ổn định của hệ thống. Ví dụ như B2B lending là một cái thứ rất là hot cách đây mấy năm phía Trung Quốc. Ở Việt Nam của mình thì cũng nhiều công ty muốn làm được chuyện đấy. Hiện giờ thì đã có một cái gọi là sandbox cho cái chuyện B2B lending. Nhưng mà ngân hàng nhà nước sau một thời gian quan sát phía Trung Quốc thì thấy có vẻ B2B lending nó rất là hỗn loạn nếu mà không được kiểm soát kỹ. Thì ở Việt Nam họ không chặn chuyện đấy, mà họ sẽ đưa vào trong một cái sandbox để các công ty họ làm trong những một số cái khuôn khổ nhất định cũng như là sáng tạo nhất định, và từ đó thì họ sẽ xem là ok, như vậy thì tôi đưa ra cái khung pháp lý nó như thế nào để hỗ trợ được các anh nhưng mà vẫn sẽ đảm bảo được cái tính ổn định của hệ thống. Vì có những vấn đề nó có khi mà mình ngồi mình nghe họ giải thích thì mình cũng thấy rất là hợp lý. Ví dụ như làm sao để chống rửa tiền, làm sao để chống lừa đảo, làm sao để nói chống này, thì anh phải có những cái biện pháp để anh giải quyết những chuyện đấy. Thì đứng từ phía ngoài thì mình sẽ cảm thấy là họ rất là khó khăn, nhưng mà đứng bên trong thì mình hiểu được là nó đến từ câu chuyện là bảo vệ người dân, bảo vệ cái túi tiền của họ, bảo vệ cái chuyện là cái ổn định của mọi thứ. Thì họ cũng phải cân bằng những thứ đấy lại thôi. Nhưng mà họ khá là hỗ trợ, khá là hướng dẫn là ok, cái này như vậy nên như thế kia nè. Thì cho nên là cái sự phát triển vũ bão Việt Nam là cũng nhờ những cái sự hỗ trợ đó. Ví dụ như cái chuyện mà license ví điện tử thì hiện tại là cũng đang rất là nhiều công ty họ apply được để mà họ dùng cái license đấy để họ làm những cái business model riêng của họ thôi. Như hiện tại là Việt Nam tới 40 mấy cái ví điện tử là, nhưng mà thực ra không phải cái ví điện tử nào cũng đi theo con đường là gọi là end consumer giống như Momo hay là Zalo Pay hay là Mpay, mà họ có những cái use case riêng để mà họ sử dụng, thì họ cứ apply cho một cái license để họ làm được chuyện đấy thôi. Thì mình nhìn vào mình thấy là cái đó là một cái sự cởi mở rất là lớn để mà giúp cho công ty fintech họ dùng cái ví điện tử đó để họ làm một cái business model khác mới. Wow, một lần nữa Ruby phải nói là ngày hôm nay Ruby học được rất là nhiều điều về lĩnh vực fintech từ anh Bùi Hải An. Trước khi kết thúc chương trình, mặc dù là Ruby rất muốn hỏi anh An thêm nhiều chứ câu hỏi nữa, nhưng mà thời lượng của chương trình có hạn. Trước khi kết thúc chương trình thì Ruby muốn hỏi anh An là thử thách lớn nhất trong công việc của anh là gì, và giả sử như anh có một super power ở đây, có một sức mạnh siêu nhiên thì anh ước nó sẽ là gì và tại sao? Thử thách lớn nhất của mình hiện tại là có quá nhiều ý tưởng nhưng mà không có đủ thời gian để làm. Cho nên là nếu mà được chọn superpower thì mình sẽ chọn superpower có thể gọi là dịch chuyển tức thời. Dịch chuyển tức thời, ok. Để có thể bớt thời gian đi lại và có nhiều thời gian hơn để quay lại là giải quyết vấn đề của khách hàng. Tại vì thực ra là khi mà bắt đầu focus vào câu chuyện lắng nghe khách hàng á, thì mình cảm thấy là quá nhiều thứ, rất nhiều cái ý tưởng có thể làm được. Mình có thể làm được cái này, làm được cái kia, thì cái challenge nằm ở chỗ là làm sao mình, tại vì cái ý tưởng là một chuyện, nhưng mà để đưa ra thực tế, và đặc biệt đối với một công ty fintech, đặc biệt đối với ngân hàng số thì nó phải qua rất nhiều bước trong đó, và đặc biệt là về câu chuyện công nghệ nữa. Thì mình hy vọng mình có nhiều thời gian hơn, mình hy vọng mình có thể làm được nhiều thứ hơn để mà mình giải quyết hết được cái nhu cầu của khách hàng. Thì đó vừa là cái challenge mà vừa là cái motivation luôn. Vâng, ước mơ được di chuyển tức thì chắc là một ước mơ rất là nhiều người cũng có. Ruby cũng ước gì có một giải pháp như vậy. Hy vọng một ngày đấy trong tương lai chúng ta sẽ có một sản phẩm mà có thể bẻ cong được không gian và thời gian. Không, thực ra là với cái dịch bệnh vừa qua thì thực ra là cái việc mà online meeting này kia đã thành thông dụng, thì một cách nào đó nó cũng là một cái giải pháp của dịch chuyển tức thời rồi. Mình có thể almost là be everywhere, mình có thể nói chuyện với bất kỳ ai bởi bất kỳ thời điểm nào
mọi người cũng thoải mái hơn về những chuyện đấy, thì thực ra một phần ước mơ nó cũng đã thành thực hiện. Tất nhiên theo một cách khác, theo một cách khác, tất nhiên là mình vẫn muốn là sẽ được trực tiếp trao đổi nói chuyện như bây giờ thì nó sẽ hay hơn, tốt hơn nhiều, nhưng đổi lại là để mà có thể ở được nhiều nơi, cũng như là để cũng như phòng chống dịch chung với việc phòng chống dịch bệnh thì mình cũng phải chấp nhận những cái phương tiện khác thôi. Một góc nhìn rất thú vị ạ. Cảm ơn anh An đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay. Chúc anh và Timo sẽ luôn luôn thành công. Cảm ơn Ruby. Xin chào mọi người. Các bạn có thể nghe bản đầy đủ của podcast này tại playlist Vietnam Innovators phiên bản tiếng Việt trên kênh Spotify và Apple Podcast. Đừng quên nhấn subscribe các kênh của Vietcetera để nghe thêm về câu chuyện của những nhà đổi mới. Cảm ơn nhà tài trợ GeoHealth đã đồng hành cùng chúng tôi trong series này. GeoHealth là một trong những nhà đầu tư đổi mới sáng tạo đáng chú ý nhất trong lĩnh vực công nghệ cũng như chăm sóc sức khỏe tại Đông Nam Á. Để biết thêm thông tin, bạn có thể cài đặt ứng dụng GeoHealth trên điện thoại. Ứng dụng hiện đã có mặt trên App Store và Google Play. Hơn thế nữa, bạn cũng có thể tham quan trụ sở phòng khám thông minh của GeoHealth tại M Plaza Sài Gòn để trực tiếp trải nghiệm các dịch vụ cao cấp nơi đây.